Đây là một con kênh đào từ thời Napoleon cởi chuồng. Napoleon thầm ông con gái. Thôi đừng quay tớ, tớ xấu hổ lắm. Vãi lồn chim em. Xuống đi. I love you. I love you. Vâng, bây giờ là tôi đang phải thực hiện một pha như là kinh công bay trên bờ tường xuống. Yeah! Đây là những kỷ niệm mà